Quý vị và các bạn đã đến với kênh video của Điện Máy Bình Sơn. Hôm nay là ngày 16 tháng 7 năm 2019 và chúng tôi giới thiệu với các bạn một trong những chiếc máy cực kỳ hiệu quả, hữu ích, giúp cho chúng ta có thể xử lý những cái loại cỏ bụi rậm một cách đơn giản, đó chính là chiếc máy vụt cỏ. Chiếc máy vụt cỏ này là chiếc máy vụt cỏ Buffalo, mã của nó là T55. Thì các bạn có thể thấy được hình thức của máy qua video chúng tôi đang quay. Trước này thì các bạn có thể thấy được cơ chế vút cỏ của nó sử dụng động cơ 4 kỳ các bạn nhé. Động cơ của nó động cơ rất là lớn. Dung tích của cái động cơ này nó lên đến 6.5 HP. 6.5 HP tức là tương đương với một cái động cơ xăng lớn đấy các bạn ạ. Và các bạn có thể thấy thiết kế của nó là thiết kế máy úp, tức là cái phần ốp giật nó ở trên và phần trục cắt đăng, tức là trục tay biên của nó úp thẳng xuống dưới và ăn chuyển động theo dây cua và ra cái phần mâm vút cỏ như này. Các bạn có thể thấy được chiếc máy này nó di chuyển bằng hai bánh xe cân bằng, giúp cho chúng ta trong quá trình sử dụng ấy rất là nhẹ nhàng, nó không phải đeo vai vác nặng như những chiếc máy khác. Và chiếc máy này rất phù hợp với cả cái địa hình chúng ta, nó bằng phẳng, nó không phải là quá đồi dốc. Thì đây là một trong những lựa chọn khá là ok. Các bạn có thể hiểu được một chiếc máy cắt cỏ thông thường ấy thì dung tích của nó, ví dụ như chiếc cắt cỏ các bạn có thể thấy ví dụ máy cắt cỏ 260 hoặc máy cắt cỏ 330, hoặc ngay kể cả những chiếc máy Husqvarna 541 hoặc Husqvarna 143 nòng tức là nòng piston lớn nhất cũng chỉ có 40 mm thì là cái dung tích của nó rơi vào tầm hơn 40 cc. Thì các bạn có thể thấy được chiếc này nó lên đến 200 cc, tức là gấp 4 lần, công suất nó gấp 4 lần 4 đến 5 lần so với cả một chiếc máy Husqvarna 143. Mà các bạn biết được cái Husqvarna 143 sức mạnh của nó như thế nào rồi thì chiếc máy này thì cực kỳ khủng khiếp luôn. Vụt cỏ rất ok luôn nhé các bạn nhé. Đây là chiếc máy, chúng tôi sẽ quay kỹ cho các bạn có thể thấy được. Về cơ cấu vận hành của nó thì rất là đơn giản thôi, nó có một cái khung này ăn vào phần động cơ này. Đây các bạn có thể thấy giá đỡ của nó này. Cấu tạo rất là dễ, đơn giản, dễ sửa chữa, dễ thay thế luôn. Đây các bạn có thể thấy được phần mâm cước ở dưới. Đây, cực kỳ ấy luôn. Cái chén này bằng sắt các bạn nhé, rất bền. Cái này bằng sắt luôn. Đây là phần chắn cỏ ở dưới, giúp cho cái việc mà cỏ nó không bị bắn về cái hướng người sử dụng. Tức là nếu mà các bạn dùng, nếu mà đá bắn với các thứ cũng rất là ok, không sợ, khá là an toàn. Đây phần động cơ thì các bạn có thể thấy phần động cơ chúng tôi quay rất là kỹ đây. Thương hiệu của nó là Buffalo là con trâu, khỏe như con trâu luôn. Công nghệ động cơ OHV. Nếu mà ai để ý hoặc là ai sử dụng những cái máy xới đất trâu vàng hoặc là sử dụng những cái máy cắt cỏ và đẩy tay bình thường ấy thì đều có thể thấy được cái máy này cấu tạo động cơ giống hệt luôn cái máy xới đất trâu vàng ấy, hoặc là những cái máy mà xới đất sử dụng gọi là nhiều côn văng trực tiếp ấy mà không có số ấy thì sử dụng chung với cái động cơ này luôn. Các bạn có thể thấy được động cơ của nó chùm giật bằng sắt luôn, khá là bền. Đồ đạc cũng dễ thay thế thôi, không khó khăn gì cả. Đây là nắp nhớt. Thì các bạn có thể thấy được trên nắp nhớt này nó cũng ghi luôn cái thông số nhớt phù hợp với cái máy này là nhớt 10W30 các bạn nhé. Ở trên lốc máy thì nó cũng có dập số luôn. Rồi, khá là ok. Cái phần khớp nối ở tay cầm thì các bạn có thể thấy được nó có các cái răng như thế này để giúp các bạn có thể điều chỉnh cái độ cao thấp của cái tay cầm này để phù hợp với cái thể trạng của chúng ta khi sử dụng. Rất là thuận tiện. Rồi, về cơ cấu bánh các bạn lưu ý nhé, cái bánh này là bánh đẩy tay chứ không phải là bánh tự hành các bạn nhé. Cái máy này, bánh này là bánh đẩy tay, trục bánh đẩy tay này. Đấy các bạn thấy không? Cái trục bánh này nó không liên quan gì đến phần động cơ nhá. Ví dụ những cái dòng máy mà cắt cỏ mà khác ấy thì là trục bánh nó sẽ liên quan đến phần động cơ và tự hành ấy. Còn chiếc này là chỉ là đẩy tay bằng sức thông thường thôi, không phải phần tự hành. Thì đối với việc làm như vậy thì nó sẽ rất dễ dàng cho chúng ta xử lý. Nếu mà bị hỏng hóc thì chúng ta thay thế xử lý cực kỳ dễ luôn, và không quá phức tạp như dòng máy khác. Công suất của máy này khá là ok. Và giá bán của chiếc máy này cũng rất là ok luôn. Giá chiếc này, giá chiếc T55 này thì tại Điện Máy Bình Sơn chúng tôi đang bán với giá là 4.900.000, 4.900.000 cho một chiếc máy cắt cỏ đẩy tay vụt cỏ luôn, cực khỏe. Công suất 6.5 HP tương đương với là 198cc. Và cái kết cấu máy rất là chắc chắn nhá. Thì các bạn cứ lưu ý giá của nó là 4.900.000 cho chiếc máy cắt cỏ đẩy tay này. Còn chúng tôi cũng có một chiếc y hệt như thế này nữa, cũng có hàng y hệt như thế này, nhưng mà công suất động cơ của nó nhỏ hơn một chút. Mã của nó là
T44 T40, chiếc này là T55. Hai cái đều là Buffalo. Thì chiếc đấy giá nó sẽ rẻ hơn được 1 triệu. Giá của nó là 3.900.000 nhá. Chiếc này là 4.900.000, chênh nhau 1 triệu. Đấy. Và sau đây chúng tôi sẽ test thử cho các bạn xem cái khả năng vận hành của nó như thế nào, cái mức độ vụt cỏ của nó ra làm sao, có đúng như lời chúng tôi quảng cáo không. Thì sau đây chúng tôi sẽ test thử để cho các bạn có thể biết được. Các bạn lưu ý nhá, giá thì chúng tôi cũng đã công khai rồi. Chiếc máy T55 này thì có giá là 4.900.000. Thì các bạn có thể thấy được một cái máy quá là ok như thế này, 4.900.000, giá như thế là rất là hợp lý với cả cái nhu cầu sử dụng. Còn cái mẫu mà T40 thì có giá là 3.900.000, tức là rẻ hơn 1 triệu so với mẫu T55. Giá của chiếc máy này thì chúng tôi đã công khai rất ok rồi. Nếu mà các bạn muốn mua hàng vui lòng liên hệ với chúng tôi theo số điện thoại 0961 349 345 hoặc 0974 457 099 hoặc 0987 415 399. Đấy là 3 cái số hotline chúng tôi sử dụng thường xuyên nhá. Và các bạn lưu ý cái số lượng hàng của chúng tôi, cái hàng này nó cũng không có nhiều đâu. Chúng tôi chỉ có tầm khoảng 20 con cho 2 mã thôi. Nên nếu các bạn muốn mua hàng thì các bạn vui lòng chốt nhanh dùm. Vì là nếu mà hàng này nó hết rồi thì đợi lúc sau đặt hàng về nó rất là lâu. Rồi, cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Sau đây chúng tôi sẽ test thử để các bạn có thể cảm nhận được cái khả năng vận hành của máy như nào nhá. Rồi. Vui lòng nhấn nút subscribe hoặc đăng ký để theo dõi kênh. Nhấn chuông để nhận thông báo khi có video mới. Rồi sao nó bắn vào mặt tao chứ là. Ngon nhờ. Ôi sạch luôn này. Ôi sạch bóng. Sạch bóng luôn. Ôi, sạch nhờ.